anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm. Anh đói quá. Đi đâu đấy? Ôi, bọn mình đừng dở hơi nữa. Là lỗi của anh. Anh sai, được chưa? Ôi, đừng giận nhau nữa. Anh mệt lắm.